Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Toàn bộ khu phố của chúng tôi không biết nguyên nhân là gì, đột nhiên mắc một căn bệnh lạ. Tài sản gửi một cái an toàn tại nhà trong khu dân cư. Quy tắc: sau 10 giờ, bất cứ âm thanh lạ nào bạn nghe thấy, đừng nhìn vào mắt mèo. Thuốc cảm lạnh chúng tôi phát là màu trắng. Nếu thấy thuốc cảm màu đỏ, vui lòng xả xuống cống ngay lập tức. Đừng mở cửa cho hàng xóm nào. Khi nhận được tin nhắn này, tôi hơi lạ. Người gửi tin nhắn là quản lý lý của khu dân cư. Chủ sở hữu nhanh chóng bị chủ sở hữu đặt câu hỏi, nhưng chẳng mấy chốc họ đã bị cấm. Sau đó trong nhóm lại gửi một số tin nhắn. Nhân viên sẽ thống nhất phát túi thực phẩm. Nếu có thịt không rõ trong túi thực phẩm, đừng ăn. Thời gian ở nhà, hãy chú ý đến trạng thái tinh thần của gia đình. Nếu người nhà xuất hiện trồng cây chuối, đi bộ hoặc cười không chỉ là trạng thái bất thường. Vui lòng gọi điện thoại cho nhân viên. Sau 10 giờ, bất kể bạn nghe thấy âm thanh lạ nào, đừng nhìn vào mắt mèo. Thuốc cảm lạnh chúng tôi phát là màu trắng. Nếu thấy thuốc cảm màu đỏ, vui lòng xả xuống cống ngay lập tức. Nhân viên của chúng tôi sẽ gõ cửa 3 lần. Nếu bạn nghe thấy tiếng gõ cửa thứ tư, xin đừng mở cửa. Đừng trả lời điện thoại cố định trong phòng khách. Khẩu trang N95 do nhân viên phát là màu trắng. Nếu xuất hiện khẩu trang màu đỏ, vui lòng vứt nó đi ngay lập tức. Có 43 kênh truyền hình. Nếu bạn thấy gia đình mình đang xem 44 kênh, tháo dây điện ngay lập tức. Nếu rút dây điện ra, tivi vẫn đang phát. Chỉ là mọi thứ có thể để phá hỏng tivi. Vui lòng kiểm tra cẩn thận số lượng người nhà, luôn tỉnh táo. Nếu phát hiện số lượng người nhà không đúng, hãy kêu cứu ngay lập tức. Và ngay lập tức đi đến cửa sổ phòng và nhảy xuống. Nếu gia đình bắt đầu mặc bộ đồ màu đỏ mà bạn chưa từng thấy, trốn vào phòng ngay lập tức. Gia đình khó thở, cứ để anh ta một mình trong phòng. Khóa cửa lại, đừng mở cửa cho anh ta. Quy tắc an toàn tại nhà này hơi kỳ lạ. Ngay lúc này, ngoài cửa vang lên tiếng gõ cửa dồn dập. Tôi nhìn qua mắt mèo. Đứng ngoài cửa là chị Vương, hàng xóm kế bên của tôi. Chị Vương dường như cảm thấy tôi đứng sau cánh cửa. Khuôn mặt lập tức lại gần. Toàn bộ mắt của hắn gần như dán vào mắt mèo. Tiểu Nhã, trong nhà bạn còn dư thừa thuốc cảm không? Vương ca của bạn không hiểu sao có chút sốt rồi. Lấy cho tôi một cái. Giọng chị Vương có chút khàn khàn, cùng với một cơn ho dữ dội. Tôi nhớ lại những thông tin trong nhóm, đừng mở cửa cho hàng xóm nào. Mặc dù tôi nghi ngờ quy tắc này, nhưng trong nhà cũng không còn thuốc cảm nữa. Chị Vương, xin lỗi. Nhà tôi cũng hết thuốc cảm rồi, tôi vô thức từ chối. Mắt mèo. Đôi mắt của chị Vương mở to đến cực lớn. Tôi thậm chí có thể nhìn thấy đôi mắt hắn đầy những vệt máu đỏ tươi. Tôi tìm người khác mượn. Tôi bị sốt mấy ngày rồi, bệnh hơi nặng rồi. Nhìn bước chân của hắn cứng ngắc đi về phía trước. Trực giác nói với tôi, tình trạng của chị Vương có vẻ không ổn lắm. Ngay lúc này, phía sau tôi có tiếng mẹ tôi. Đừng đi, thuốc cảm, nhà chúng tôi có. Tôi mua vào buổi chiều, cô gái nhà tôi không biết. Tôi thấy Vương tỷ đột nhiên dừng bước. Hắn đột nhiên xoay người nở nụ cười. Tôi có thể thấy rõ nụ cười trên môi cô ấy. Mẹ không thể mở cửa. Tôi nói đầy sợ hãi. Mẹ tôi nhìn tôi kỳ lạ. Nhân tiện, mẹ không có trong nhóm chủ sở hữu, cho nên không nhìn thấy những quy tắc đó. Mẹ tôi thì thầm, chị Vương thường rất tốt với chúng ta. Lần trước cô ấy từ quê về và mang cho chúng ta rau tự trồng. Chỉ là một gói thuốc cảm thôi. Sao con lại nhỏ nhen thế? Điều quan trọng nhất trong thời gian dịch bệnh bùng phát là giúp đỡ lẫn nhau. Tôi cố ngăn mẹ tôi mở cửa, đột nhiên cánh cửa phát ra tiếng động. Trong mắt mèo, chị Vương nhìn chằm chằm vào tôi vô cảm, đập đầu vào cửa hết lần này đến lần khác. Máu nhanh chóng xuất hiện trên trán hắn. Nhưng cô ấy dường như không cảm thấy đau. Hắn cơ học lặp lại một câu như vậy, mở cửa ra. Cho tôi thuốc. Cuối cùng, ngay cả mẹ tôi cũng cảm thấy có gì đó không ổn. Con nói chị Vương này có điên không? Khoảnh khắc tiếp theo tôi nghe thấy tiếng cửa nhà hàng xóm bên phải mở. Chuyện gì vậy? Buổi tối lớn còn để không cho người ta nghỉ ngơi nữa. Hàng xóm kế bên, một thanh niên vừa chuyển đến đây. Tôi thấy chị Vương dừng động tác đập cửa lại. Mắt của hắn từ từ luôn là hướng âm thanh truyền đến. Sau đó, hình bóng của chị Vương biến mất trong mắt mèo. Này, có chuyện gì thế? Tôi nghe thấy tiếng người thanh niên chất vấn. Khoảnh khắc tiếp theo, một tiếng hét chói tai phát ra từ bên cạnh.
Mẹ tôi kinh hoàng nhìn tôi. Căng thẳng. Tất nhiên, tôi cũng vậy. Tiếp theo là sự im lặng chết chóc. Trong mắt mèo nhìn thấy bên cạnh rốt cuộc xảy ra chuyện gì. Khoảng vài phút nữa, bóng dáng của chị Vương lại xuất hiện trong mắt mèo. Trên tay cô ấy dường như đang cầm thứ gì đó. Đó là bàn tay của một người. Tôi bịt miệng lại, tim đập mạnh, nhìn chằm chằm vào hành lang. Dường như đã nhận ra điều gì đó, chị Vương lại dừng bước. Hắn quay đầu lại. Tôi nhanh chóng ngồi xổm xuống, lưng căng thẳng toàn là mồ hôi lạnh. Tiếng bước chân bên ngoài càng ngày càng xa. Chị Vương nên đi xa rồi. Vẻ mặt mẹ tôi cũng rất sợ hãi. Đa, chị Vương này là sao vậy? Tôi không trả lời mẹ, mà là trực tiếp cho mẹ xem quy tắc của nhóm chủ sở hữu. Một số điều kỳ lạ ngoài nhà máy đang lặng lẽ xảy ra. Đột nhiên mẹ tôi nắm lấy tay tôi. Tay bà ấy hơi run. Nghe xem đây là âm thanh gì. Môi tôi run lên 2 lần. Tôi cũng nghe thấy rồi. Có một tiếng nhai rất nhỏ ở hành lang. Âm thanh như thể có người đang cắn, ăn cái gì cũng giống nhau. Tôi nuốt nước miếng. Một ý nghĩ khủng khiếp nảy sinh trong lòng tôi. Không, chắc là không. Vương sao có thể đi ăn thịt người chứ? Đột nhiên tiếng bước chân nặng nề lại vang lên. Bùm! Cửa bị đập vỡ phát ra tiếng động rất lớn. Hình bóng của chị Vương xuất hiện bên ngoài mắt mèo. Nhóc con, tôi thấy bạn rồi. Tôi sẽ không lấy thuốc miễn phí. Nghe này, tôi mang theo thứ để trao đổi. Khóe miệng của chị Vương nhếch lên một cách kỳ lạ. Bên miệng dính một ít thịt vụn dính và vết bẩn màu đỏ sẫm. Mặt tôi đã khó nhìn thấy cực điểm rồi. Bởi vì cái mà Vương Kiệt gọi là dùng để trao đổi chính là cái hắn đang cầm trong tay. Bàn tay của người đàn ông trẻ bên cạnh, tay anh ta bị xé toạc. Vẻ mặt cô động lại trong khoảnh khắc sợ hãi nhất. Mẹ tôi lấy điện thoại ra và gọi cảnh sát. Nhiều. Cảnh sát nói với tôi họ sẽ đến đây sớm thôi. Đừng sợ, mặt mẹ tôi trắng như tờ giấy. Trong miệng lại không ngừng nói những lời an ủi tôi. Tiếng va chạm ngoài cửa ngày càng mạnh. Đột nhiên tiếng của Vương ca bên cạnh vang lên. Em yêu, em đã mượn được thuốc chưa? Bên ngoài làm gì vậy? Lớn quá. Chị Vương nhanh chóng hướng về phía âm thanh, xoay hướng chuyển đến. Chị Vương nói đi. Tìm thấy rồi, tôi sẽ đưa cho bạn. Tiếng bước chân cuối cùng biến mất ở bên cạnh. Tôi thở phào, nhưng đồng thời lại lo lắng cho sự an toàn của Vương ca. Ngay lúc này, điện thoại của mẹ tôi đổ chuông. Sau khi bà ấy nói vài câu, vẻ mặt nhanh chóng trở nên không thể tin được. Sao lại là đồng chí cảnh sát? Bạn có nhầm không? Mẹ tôi vô tình nhấn phím rảnh tay trong lúc lo lắng. Vì vậy, tôi nghe rõ ràng trong điện thoại, cảnh sát có tâm trạng rất tệ. Tôi nói không. Bạn trêu chọc chúng tôi như vậy, chúng tôi đều đã đến nhà bạn rồi. Hỏi bạn tình huống gì? Các người đứng đó cười với chúng tôi. Cười thật kỳ lạ. Được rồi, không lấy làm ví dụ. Điện thoại bị cúp rồi. Mẹ tôi và tôi nhìn nhau, nhìn thấy nỗi sợ hãi sâu sắc trong mắt nhau. Tôi nhận ra rất rõ ràng, bây giờ tôi đang ở đâu. Tôi em rằng nó không còn là thế giới thực nữa. Toàn bộ khu phố của chúng tôi độc lập với thế giới thực. Lúc này ngoài cửa lại vang lên tiếng gõ cửa. Xin chào, chúng tôi ở đây để phát túi thực phẩm. Xin hãy mở cửa. Một người nhân viên mặc đồng phục trắng đứng bên ngoài. Mẹ tôi vừa định mở cửa, tôi nhanh chóng ngăn mẹ lại. Bởi vì vừa rồi hắn gõ cửa 4 lần. Tôi nhớ đến tin tức trong nhóm, nhân viên của chúng tôi sẽ gõ cửa 3 lần. Nếu bạn nghe thấy tiếng gõ cửa thứ 4, xin đừng mở cửa. Mẹ không thể mở cửa. Tiếng gõ cửa không đúng, có 4 lần xin chào. Vui lòng mở cửa và lấy túi thức ăn. Nhân viên bên ngoài khí dần dần trở nên thiếu kiên nhẫn, nhưng tôi quyết tâm không bao giờ mở cửa. Mở cửa ra. Lúc này toàn bộ nhân viên của nhóm chủ sở hữu bị cấm nói. Ngay sau đó có người gửi tin nhắn trong nhóm. Tôi nói, chuyện gì đang xảy ra với nhân viên của bạn vậy? Hắn không nói gì sau khi tôi mở cửa, cứ nhìn tôi cười. Tôi cũng không được đưa túi thức ăn trong tay. Khoan đã, cái gì trong túi thức ăn này? Giọng nói đột nhiên bị gián đoạn sau một tiếng hét. 3 đến 504 chủ sở hữu xin chào. Có chuyện gì vậy?
4 đến 104, chủ nhân. Nói gì đi? 3 đến 304 chủ nhân xin lỗi mọi người. Tôi vừa nhìn thấy một con bọ, bây giờ ổn rồi. Sau khi tôi nghe xong giọng nói này, trong lòng lại có một cảm giác vô cùng bất an. So với giọng nói trước đó, giọng nói này rất cứng nhắc. Giống như người chết đang nói chuyện. Tôi sợ hãi chạy ra ban công. Từ góc độ của tôi, vừa vặn có thể nhìn thấy tình hình của 304 hộ gia đình đối diện. Tôi thấy nam chủ nhân của 304 cúi đầu, đứng trong phòng khách. Có một túi nhựa màu trắng dưới chân anh ấy. Chắc là túi thực phẩm. Tôi mở to mắt, xem bước đi tiếp theo của người đàn ông. Anh ấy cúi xuống cứng đờ, lấy ra một cái gì đó từ túi nhựa, đặt lên đầu mình. Chờ đã, khi tôi nhìn thấy thứ đó, chân mềm đi, suýt chút nữa thì ngã xuống đất. Những gì người đàn ông lấy ra từ túi nhựa, rõ ràng là đầu của chính hắn. Giây tiếp theo, người đàn ông dường như nhận ra điều gì đó. Quay đầu lại, nhìn về hướng tôi. Hắn bước nhanh đến cạnh cửa kính của ban công, toàn bộ khuôn mặt được dán vào nó. Khuôn mặt bị ép và biến dạng đến mức độ phóng đại. Nhưng đồng nhân đen tối và nhỏ bé của hắn nhưng lại nhìn tôi không chớp mắt. Bị bạn phát hiện rồi, toàn thân tôi đổ mồ hôi sợ hãi, gần như nghẹn ngào trở lại nhà. Mẹ tôi thấy tôi trắng bệch, hỏi tôi thấy gì. Tôi hít một hơi thật sâu, lắc đầu đi về phía cửa. Mắt mèo, không còn nhìn thấy bóng dáng của nhân viên kia nữa, chỉ có một túi thức ăn nằm lẻ loi trên mặt đất. Chờ hơn 10 phút, sau khi xác định không có động tĩnh gì, tôi cẩn thận gọi cửa mở ra một khe hở. Một cơn gió lạnh, ẩm ướt chạy dọc theo khe thổi vào. Bóng đèn điện ở hành lang phát ra âm thanh dòng điện nóng hổi. Trên mặt đất, ngoài ra còn có một vết máu màu đỏ sẫm đang chảy. Tôi nhanh chóng mang túi thức ăn vào. Ngay khi tôi chuẩn bị đóng cửa, một bàn tay của con thú đưa vào. Tôi đã bị sốc. Là Vương ca, hắn thở hổn hển, mở to mắt, run rẩy hơi mạnh nắm lấy tay tôi. Đứa nhỏ, bạn nói tôi nghĩ sao? Đầu nhẹ nhàng như vậy không đúng sao? Đau đầu quá, trên người cũng đau lắm, uống thuốc cũng không có tác dụng. Toàn thân tôi lạnh dần, nơi bị tay Vương ca nắm chặt, mở ra một cái lạnh cực kỳ âm u. Vương ca, đầu của hắn bị cắn chỉ còn một nửa, có một lỗ lớn trên bụng. Đau đầu quá. Vương ca đưa tay đi sờ đầu của mình, vừa đưa tay ra lại chỉ cảm thấy một miếng trơn nhờn. Anh ấy rõ ràng là đóng băng, trong cổ họng phát ra âm thanh của người sắp chết. Nhớ hết rồi, vợ tôi cho tôi ăn đồ lạ. Hắn nói đó là thuốc cảm, nhưng đó không phải là thuốc, là đầu người. Nhưng sao lúc đó tôi không nhìn ra, tôi cứ tưởng đó là thuốc cảm, tôi cứ ăn như vậy. Vợ nói cô ta đói. Tôi nấu mì cho cô ta, nhưng cô ấy vẫn nói đói, cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Mẹ tôi nhìn thấy Vương ca như thế này, đã sợ không đứng nổi rồi, chân mềm nhũn liền ngồi xuống đất. Cổ họng tôi bị kẹt quá, vừa mở miệng lại không nói được gì. Vua ơi, tôi đói rồi, giọng nói khàn khàn của chị Vương phát ra từ bên cạnh. Vương ca toàn thân run rẩy, hắn nhìn tôi một cái, cuối cùng buông tay tôi ra và đi về nhà mình. Cuối cùng hoàn toàn biến mất trong tầm mắt của tôi. Tôi mở lòng bàn tay, tìm thấy một ghi chú dính máu trên đó. Sau khi đóng cửa, tôi mở tờ giấy này ra. Có một đoạn trên ghi chú, bạn có nhớ không? Đây không phải lần đầu tiên bạn trải qua chuyện này. Tôi nhớ ra rồi. Bạn đã nói với tôi, nếu tôi nhớ ra, nhất định phải nhắc nhở bạn, đi xem nhật ký trong phòng đi. Và cẩn thận. Chữ đằng sau ghi chú bị vết máu nhuộm hoàn toàn không nhìn thấy dấu vết. Tôi bối rối cầm tờ giấy trong lòng bàn tay. Những từ trên ghi chú có nghĩa là gì? Đây không phải lần đầu tiên tôi trải qua chuyện này. Còn cuốn nhật ký trong phòng thì sao? Tôi chưa bao giờ có thói quen viết nhật ký. Vương ca, hắn lại nhớ tới cái gì? Tất cả những bí ẩn đang bùng lên trong lòng tôi. Lúc này mẹ tôi làm gián đoạn suy nghĩ của tôi. Cậu bé, lão Vương kia sao lại biến thành như vậy? Trông như vậy căn bản không thể là người sống được. Mẹ tôi suy sụp và nói, mẹ ơi, con em là chúng ta không ở đây. Trong thế giới thực, mọi thứ đều có thể xảy ra. Tôi nói, không tuân theo quy tắc sẽ rất đáng sợ. Mẹ tôi từng là y tá, đã quen với cảnh sống chết, cũng nhanh chóng bình tĩnh lại. Chúng tôi mở túi thức ăn. Bên trong có 2 túi rau, 2 túi thịt có nhãn thịt bò. Ngoài ra còn có một túi thịt vị trí hoàn toàn không có nhãn mác. Nhân viên sẽ thống nhất phát túi thực phẩm. Nếu có thịt không rõ trong túi thực phẩm thì đừng ăn. Túi thịt này phát ra mùi thơm kỳ lạ. Thịt thơm quá, chắc ngon lắm. Mẹ tôi đột nhiên có ánh mắt khác thường. Nhìn miếng thịt trong tay tôi cảm thấy ánh mắt hắn không đúng. Vội vàng ném thịt vào thùng rác. Quản lý Lý một lần nữa phát hành mã mới trong nhóm chủ sở hữu. Quy tắc đêm, chúng trốn trong đêm tối. Trước 10 giờ, hãy chắc chắn đóng gói rác trong thùng rác. Để ở cửa, nhân viên của chúng tôi sẽ đến lấy rác. Nếu hàng xóm của bạn trở nên kỳ lạ và sắp tấn công bạn, vui lòng đeo khẩu trang và ngay lập tức khử trùng trước khi đi ngủ. Rượu trong suốt. Nếu thấy rượu chuyển sang màu đỏ, ngừng sử dụng ngay lập tức. Đừng nói chuyện với nhân viên mặc đồng phục đỏ. Trò chuyện, mặc dù họ sẽ cố gắng hết sức để nói chuyện với bạn. Trước khi đi ngủ, hãy đóng cửa sổ và kéo rèm cửa ra. Phải kéo ra,
Hãy giữ phòng sạch sẽ. Nó thích môi trường bẩn thỉu. Không có ai trong tủ, sẽ không có tiếng ho. Nếu bạn nghe thấy, ngay lập tức trốn dưới gầm giường. Không được ngủ dưới gầm giường. Không được ngủ dưới gầm giường. Dưới gầm giường không có mắt. Nửa đêm nghe thấy tiếng nước nhỏ giọt trong nhà vệ sinh, xin hãy rời khỏi phòng ngay. Đi vệ sinh không được bật đèn. 3 đến 305 chủ sở hữu. Tôi muốn hỏi mọi người, gói thực phẩm của bạn có phải có một túi có mùi rất thơm không? Nhưng không biết là thịt gì. Trên tay nói không được ăn thịt không biết. Nhưng mẹ chồng tôi bị ốm, tôi phải nấu món thịt này. Chủ sở hữu 3 đến 305, tôi không thể so sánh. Chắc được, là không sao đâu. Nhìn thấy tin nhắn này, trái tim tôi đột nhiên chìm xuống. Kết thúc rồi, 305. Có người trong nhóm khuyên cô ta không nên cho mẹ chồng ăn. Có người vẫn không coi trọng. 3 đến 305 chủ nhân không cho mẹ chồng ăn. Hắn trở nên kỳ lạ quá. Không, đó không phải là thịt, đó là cứu tôi. Một tiếng nhai kinh khủng vang lên. Điện thoại di động của tôi suýt chút nữa không cầm chắc được. 3 đến 306 chủ nhân 305 có xảy ra chuyện gì không? Bên cạnh cứ có tiếng la hét. Đợi đã, cái 305 và cái 304 đột nhiên đều xuất hiện trước cửa nhà tôi. Để tôi mở cửa, trông họ có vẻ ổn. 305 nói vừa rồi mình không cẩn thận bị ngã. Nhưng tôi vẫn cảm thấy có chút không đúng. Tôi biết họ bị làm sao. Tôi cũng biết tại sao không cho hàng xóm vào. Đầu của họ quay ngược lại. Không được mở cửa. Ngay sau đó, tôi nghe thấy tiếng kêu phát ra từ giọng nói. Một tiếng mở cửa, sau một tiếng hét ngắn. Giọng nói dừng lại. Trò chuyện trong nhóm rất nhanh bị điên cuồng quét màn hình đến 99 cái. Mọi người đều lo lắng về những gì đã xảy ra với 306. Nhưng tôi biết 306 không thể trả lời được nữa. Tôi vội vàng chạy ra ban công nhìn về hướng 306. Đèn trong phòng khách 306 sáng lên tắt đi. Tôi nín thở. Lần sau khi đèn sáng, tôi thấy mọi thứ trong phòng khách. Trong phòng khách rõ ràng có rất nhiều người sắc mặt trắng bệch. Có 304 chủ sở hữu của 305. Ngoài ra còn có gia đình chủ nhân của 306. Họ đứng đó, vẫy tay cứng đờ với tôi. Da đầu tôi nổ tung hết rồi. Tôi biết họ không còn sống nữa. Một cảm giác lạnh lẽo lan đến lòng bàn chân tôi, toàn thân. Lúc này thời gian trên điện thoại hiển thị bây giờ là 9:50. Tôi đóng gói xong rác rồi để ở cửa. Trước 10 giờ, hãy chắc chắn đóng gói rác trong thùng rác. Để ở cửa, nhân viên của chúng tôi sẽ đến lấy rác. Tôi nhìn qua cửa sổ nhà Vương ca, bên trong là màu đen, không thấy gì cả. Ngay khi tôi thu lại tầm nhìn, tôi đột nhiên nghe thấy một âm thanh lạ. Bùm, bùm, nó đến từ cửa sổ nhà Vương ca. Chị Vương không biết khi nào xuất hiện bên cửa sổ. Hắn cầm trên tay là đầu của Vương ca. Chị Vương nhìn chằm chằm vào mắt to, nắm lấy đầu Vương ca, đập vào kính hết lần này đến lần khác. Tôi đừng cứng đờ ở đâu. Vương tỷ động tác cứng ngắc mở ra cửa sổ. Sao không cho tôi thuốc cảm? Thuốc lại hết rồi, tôi cũng không thấy khỏe. Tôi đến nhà bạn lấy nhé. Chị Vương muốn bỏ ra khỏi cửa sổ. Chết tiệt thì sao? Cơ thể tôi đã bị nỗi sợ hãi đè nén không thể nhúc nhích. Đột nhiên, trong đầu tôi chợt nghĩ ra quy tắc đó. Nếu hàng xóm của bạn trở nên kỳ lạ và sắp tấn công bạn, vui lòng đeo khẩu trang vào ngay lập tức. Vương tỷ lúc này toàn thân đều bò ra từ cửa sổ. Hắn thèm muốn nhìn tôi. Tôi run rẩy mò mẫm lấy khẩu trang ra. Lúc này Vương tỷ đã cách tôi chưa đầy mấy cm rồi. Động tác của hắn đột nhiên dừng lại. Vô cùng oán hận nhìn tôi một cái. Cuối cùng không cam lòng bò qua cửa sổ vào, biến mất trước mặt tôi. Lưng tôi đầy mồ hôi lạnh. Không biết làm thế nào để đóng cửa. Tôi đã nói với mẹ tôi những gì vừa xảy ra. Mẹ tôi sắc mặt thảm hại, trắng như tờ giấy run rẩy hỏi kia Vương tỷ, cả hai đều đã chết. Tôi gật đầu nặng nề. Tay mẹ tôi trên ghế sofa lắc hai cái. Sao có thể như vậy? Rõ ràng trước đây vẫn khỏe. Tôi không nói gì cả, bởi vì ngay cả tôi cũng không biết chuyện gì đã xảy ra. Đột nhiên không tiếng chuông chói tai. Điện thoại cố định trong phòng khách đột nhiên vang lên. Trái tim tôi thắt chặt. Đừng trả lời điện thoại cố định trong phòng khách. Nhưng mẹ tôi như mất hồn, đi thẳng đến chỗ điện thoại. Tôi muốn giữ lại, nhưng sức mạnh của mẹ rất lớn, bỏ rơi tôi ngay lập tức. Tôi rút dây điện thoại ra. Không ngờ, điện thoại vẫn đang phát ra tiếng chuông chói tai. Tôi hoảng sợ, thấy mẹ sắp nhấc máy. Tôi dùng sức cầm lấy điện thoại đập xuống đất. Tiếng chuông dừng lại. Mẹ tôi cũng sửng sốt như thể đột nhiên tỉnh lại. Chuyện gì xảy ra với tôi vậy? Tôi thở phào nhẹ nhõm. Cuộc khủng hoảng tạm thời được giải tỏa. Tôi vừa chuẩn bị về phòng, nhưng lại thấy không biết khi nào có thêm một cánh cửa bên cạnh phòng tôi. Màu sắc của cửa rất cũ, màu đỏ đậm, cho tôi một cảm giác rất tồi tệ. Trái tim tôi đập thình thịch. Nhà tôi luôn chỉ có 2 phòng. Khi nào có thêm một phòng? Mẹ ơi, tôi run lên vì sợ hãi. Cửa từ từ mở ra, một khe hở phát ra tiếng kêu chua chát. Một cái gây, bàn tay vô tội từ bên trong đưa ra, đặt trên mép cửa. Giây tiếp theo một khuôn mặt quen thuộc và xa lạ, từ từ thò ra khỏi cửa. Tim tôi đập như xương sườn.
Bố tôi mất cách đây 3 năm, bị tai nạn xe hơi. Hắn lái taxi. Khi lên đường cao tốc, chiếc xe phía trước bị va chạm. Thanh thép trên xe tải rơi xuống, đâm xuyên qua đầu bố. Tôi sẽ không bao giờ quên mẹ tôi và tôi đã đến đây. Lúc đó nhìn thấy thi thể của bố tôi, nhưng bây giờ ông ấy lại xuất hiện trước mặt tôi. Bố của đứa trẻ nhỏ ngủ mơ hồ cả đêm nay rồi, ngủ đến bây giờ mới dậy. Bố tôi cười tê tét, ra khỏi cửa. Tôi nghẹn ngào lùi lại 2 bước, sợ hãi nhìn hắn. Nhưng mẹ tôi như không có chuyện gì. Bạn đói không? Tôi sẽ làm cho bạn một bữa tối. Vui lòng kiểm tra cẩn thận số lượng gia đình. Luôn tỉnh táo. Nếu phát hiện số lượng người nhà không đúng, hét lên giàu mạnh, dân chủ, văn minh, và ngay lập tức đi đến cửa sổ phòng và nhảy xuống. Mã này đã nổ tung trong đầu tôi. Bố tôi há miệng. Miệng bố đầy cho thơm màu đen. Đó là hương chúng tôi đã đốt cho bố trước đây. Tôi hơi đói, nhưng không cần chuẩn bị bữa tối cho tôi. Trước đây ăn những thứ này không có ý nghĩa gì. Tôi hơi chán. Tôi muốn ăn thứ gì đó tươi. Khuôn mặt đen kịt của bố nhìn tôi. Trên khuôn mặt ngây thơ lộ ra nụ cười cứng ngắc. Đó chắc chắn không phải là bố tôi. Tôi có thể ngửi thấy, phát ra từ anh ta, mùi thối rữa của xác chết. Tóc trên lưng tôi. Một thứ tươi sống. Hi hi, lúc này mẹ tôi mạnh mẽ quay đầu lại, nhìn thẳng vào tôi. Tôi vô cùng lo lắng. Làm sao có thể như vậy? Tại sao ngay cả mẹ cũng trở nên không ổn? Tôi đã xáo phạm quy tắc nào? Đột nhiên, tôi nghĩ ra một cái mà tôi luôn bỏ qua, chi tiết đầy phấn khích. Đồng hồ treo tường nhà tôi bị hỏng mấy ngày trước rồi. Thời gian sớm hơn 10 phút so với thời gian bình thường. Nói cách khác, lúc đó tôi ra ngoài để rác. Đã đến 10 giờ tối rồi. Tôi đã xáo phạm phải trước 10 giờ. Quy tắc bỏ rác ra ngoài cửa. Khốn kiếp. Cảm xúc của tôi luôn ở trong tình trạng cực kỳ căng thẳng, khiến tôi quên mất một điểm quan trọng như vậy. Bố và mẹ đều quay đầu. Nhìn tôi này, ác ý trong mắt bọn họ không hề che giấu. Một cảm giác khủng hoảng mạnh mẽ xuất hiện trong tâm trí, phải nhảy từ cửa sổ trong phòng. Bố dường như nhận ra điều gì đó, đứng trước cửa phòng tôi. Con à, con biết điều bố buồn nhất không? Đó là sau khi tôi bị tai nạn xe hơi, bố nhìn thấy biểu cảm của con không phải là buồn, là sợ. Bố lẩm bẩm. Đầu với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường bị lõm xuống. Một cái lỗ cỡ bàn tay xuất hiện trên trán anh ta. Một số chất lỏng màu đỏ và trắng dính liên tục phun ra. Môi tôi liên tục run rẩy. Nước mắt không ngừng trào ra. Không phải. Tôi chưa bao giờ sợ bố. Ngoại trừ bây giờ, bởi vì tôi biết rõ, bất kể anh ta nói gì, đó không phải là bố tôi. Bố tôi, ngay cả khi tôi tỏ ra sợ hãi, hắn đều sẽ sờ đầu của tôi an ủi tôi đừng sợ. Mắt tôi dần dần cứng lại. Hét to, giàu mạnh, văn minh dân chủ, hòa hợp. Trên mặt bố và mẹ xuất hiện một tiếng ngốc nghếch. Tận dụng cơ hội của họ, tôi chạy nhanh nhất có thể. Chạy về phía cửa sổ phòng. Nhà tôi ở tầng 8, khoảnh khắc đẩy cửa sổ ra, tôi đổ mồ hôi lạnh. Bên dưới là sàn bê tông cứng, vẫn còn nhiều người đứng. Một số nhân viên mặc đồng phục màu đỏ, đứng ở dưới, cố gắng ngẩng cổ lên cười với tôi. Đừng nói chuyện với nhân viên mặc đồng phục đỏ, mặc dù họ sẽ cố gắng hết sức để nói chuyện với bạn. Điều này có nghĩa là, người mặc đồng phục đỏ không thể tin được. Thấy tôi bước ra khỏi cửa sổ, người bên dưới cười càng lúc càng phóng đại. Nếu tôi nhảy xuống, trái tim tôi trùng xuống, là nhảy hay không nhảy? Lúc này bố và mẹ tôi đã tỉnh lại rồi. Bố tôi nắm lấy cánh tay tôi. Con để bố ở đây một mình sao? Biểu cảm trên mặt anh ta cực kỳ, tim tôi đập thình thịch. Lực của bố rất lớn, tôi cảm thấy một lực lớn đang kéo tôi vào phòng. Tôi cắn răng, cố gắng hết sức để thoát khỏi hắn, nhắm mắt lại và hét lên nền văn minh dân chủ giàu mạnh, hòa hợp nhảy xuống. Gió lạnh thấu xương thổi qua mặt tôi. Đau quá, tim tôi đập nhanh quá. Nhưng cuối cùng, cơ thể tôi rơi vào một nơi mềm mại. Mở mắt ra là giường trong phòng tôi. Mẹ tôi đang ngồi bên giường tôi, lau nước mắt. Tôi hét lên và ngồi dậy, làm mẹ tôi sợ hãi. Nhưng bà ấy nhanh chóng tỉnh lại, vui vẻ đi sờ mặt của tôi. Con tỉnh rồi, làm mẹ sợ chết khiếp. Con vừa ra ngoài để vứt rác, vừa ngất xỉu trên mặt đất. Mẹ không thể đánh thức con. Sau đó có một người mặc đồ đỏ. Hắn nói hắn có thể giúp con tỉnh lại và cứ hỏi mẹ có cần anh ấy giúp không. Nhưng mẹ nhớ, quy tắc không được nói chuyện với người mặc đồ đỏ. Chỉ một câu cũng không dám nói. Hắn thấy mẹ không nói chuyện, biểu cảm càng ngày càng đáng sợ. Cái mắt kia nhìn chằm chằm đều sắp rơi ra rồi. Vẫn luôn nói không có anh ta giúp, con sẽ không bao giờ tỉnh dậy. Mẹ gần như muốn nói chuyện với anh ta, nhưng vẫn kiềm chế. Cuối cùng anh ta lấy rác và bỏ đi. Tôi cảm thấy nhẹ nhõm vì mẹ đã không nói chuyện với anh ta. Nếu không tôi có thể không thức dậy. Tôi thầm quyết định đợi sau khi truyền âm lần này rời khỏi đây. Nhất định phải học tập tốt giá trị xã hội chủ nghĩa. Trước khi đi ngủ, tôi muốn xịt rượu vào phòng, nhưng lại tìm thấy chai rượu trên bàn. Chất lỏng bên trong, không biết từ khi nào nó mới thành màu đỏ. Khử trùng trước khi đi ngủ, rượu trong suốt. Nếu bạn thấy rượu chuyển sang màu đỏ,
ngừng sử dụng ngay lập tức, có vẻ như rượu không dùng được nữa. Tôi đã kiểm tra lại, cửa sổ đã đóng. Rèm cửa được mở ra. Tôi có sự sạch sẽ, phòng luôn sạch sẽ. Mọi thứ đều ổn. Điều duy nhất khiến tôi không thể buông lòng là nhật ký trên tờ giấy Vương ca đưa cho tôi. Từ những gì trên ghi chú, trước đây hình như tôi đã nói gì đó với Vương ca rồi, nhưng tôi không nhớ gì cả. Có vẻ như chỉ có thể tìm thấy cuốn nhật ký đó để có được một số manh mối. Tôi tìm nửa ngày rồi, cuối cùng ở góc giường tìm thấy một cuốn sổ ghi chép. Tôi hào hứng mở sổ ghi chép, đồng tử bỗng nhiên co lại, bởi vì chữ viết tay của 3 câu đầu tiên trên nhật ký giống hệt của tôi. Khi bạn tìm thấy cuốn nhật ký này, có nghĩa là ai đó đã nhắc nhở bạn rồi. Nếu không, ngay cả khi cuốn nhật ký này được đặt trước mặt bạn, dưới ảnh hưởng của sức mạnh của hắn, bạn cũng sẽ phớt lờ. Chỉ giết chết nguồn gốc của nhiễm trùng, tất cả chuyện này mới có thể kết thúc. Ngày mùng 7 tháng 8, bệnh của tôi ngày càng nặng. Tôi bắt đầu nghe thấy giọng nói, luôn có một giọng nói lạ nói với tôi. Và gần đây đã buông ra, dịch bệnh đột nhiên trở nên nghiêm trọng, mẹ làm việc rất bận. Để chữa bệnh cho tôi, bà ấy làm 3 công việc liên tiếp mỗi ngày. Tôi đã dành phần lớn thời gian để ngủ, thời gian thức càng ngày càng ít. Mọi người đều đang điên cuồng nâng mông thuốc, nhưng chúng tôi không lấy được thuốc. Giọng nói đó lại nói chuyện với tôi. Ngày mùng 9 tháng 8, tôi và mẹ đều bắt đầu bị sốt. Mẹ ơi, xin người trong khu phố cho chúng tôi một viên thuốc hạ sốt. Đúng vậy, một viên là được rồi. Hắn nói hắn có thể tự mình không cần ăn, nhưng mọi người đều từ chối chúng tôi. Mặc dù có chút mất mát, nhưng tôi cũng hiểu mọi người. Ngày 11 tháng 8, mẹ tôi bị sốt, nhưng tôi vẫn bị sốt cao. Nhưng may mắn là trên mạng có những người tốt bụng. Sau khi biết tình hình của tôi, gửi cho tôi và mẹ một hộp thuốc giảm sốt. Mẹ rất vui khi đi lấy chuyển phát nhanh, nhưng khi trở về, bà ấy rất buồn. Nói bị trộm. Tôi bị bỏng rất nặng, ảo giác giọng nói cũng ngày càng nghiêm trọng. Tôi cũng bị ảo giác. Bạn thường có thể thấy một số đồ nội thất chuyển sang màu đỏ. Ngày 12 tháng 8, mẹ tôi nghe nói hiệu thuốc đã hết sốt và sắp có hàng. Đặt xe đi mua thuốc, thuốc đã mua được. Tôi cũng hết sốt rồi, nhưng mẹ tôi bị xe tông và bị gãy xương. Ngày 14 tháng 8, khi tôi nghĩ mọi thứ đều tốt hơn, ban đêm khó thở, đau đầu quá, đột nhiên không biết gì nữa. Khi tôi tỉnh dậy, tôi đã ở trong bệnh viện rồi. Bác sĩ nói với tôi, virus gây ra một số biến chứng cho tôi. Tình hình hiện tại của tôi rất nguy hiểm, cần phẫu thuật ngay. Nhưng tôi biết, gia đình tôi không có đủ tiền để phẫu thuật cho tôi. Mẹ tôi an ủi tôi, để tôi không phải lo lắng, cô ấy có cách để tôi phẫu thuật. Lạ thật, phòng bệnh sao cũng có màu đỏ. Ngày 17 tháng 8, mẹ biến mất, 3 ngày sau xuất hiện. Hắn mang theo rất nhiều tiền. Ca phẫu thuật của tôi thành công, nhưng mẹ trông rất tiều tụy. Tôi không biết bà ấy đã làm gì trong 3 ngày qua. Làm thế nào bạn có thể kiếm được một khoản tiền lớn như vậy? Ngày 18 tháng 8, tôi cảm thấy mẹ tôi trở nên rất không ổn. Thường bị phân tâm, lại đột nhiên quay lại nhìn chằm chằm vào tôi. Nửa đêm nay, tôi nghe thấy tiếng thịt trong bếp. Tôi ra ngoài lén xem một chút, nhưng lại thấy một cảnh tượng rất kinh khủng. Mẹ đang tự cắt thịt mình. Đúng vậy, tôi không viết sai chữ. Đang tự cắt thịt mình. Chắc tôi điên rồi, bệnh của tôi có nặng hơn không? Ngày 19 tháng 8, tôi mất ngủ cả đêm. Tôi không biết làm thế nào tôi trở về phòng. Cơ thể của mẹ không có gì khác thường, cũng không có chỗ nào bị thương. Nhưng tôi nhớ, đêm qua bà ấy tự chặt mình thành từng mảnh, đóng gói trong túi. Tôi nhớ không lầm, những gì tôi thấy đêm qua không phải là ảo giác. Mẹ từ tủ lạnh lấy ra rất nhiều thịt đóng gói. Hắn cười rất kỳ lạ, nói muốn tặng thịt này cho người trong khu phố. Nhưng tôi biết đó rõ ràng là thịt của chính mẹ. Tôi muốn nhắc nhở mọi người trong khu phố, nhưng đã muộn rồi. Người ăn thịt là người quản lý tài sản, sau đó là những người khác trong khu phố. Ngày 23 tháng 8, thế giới bên ngoài trở nên rất hỗn loạn và nguy hiểm. Mấy ngày nay tôi trốn trong phòng. Người ngoài kia chắc chắn không phải là mẹ tôi. Tôi không biết nó là cái quái gì, nhưng tôi biết nó là nguồn gốc của tất cả các bệnh nhiễm trùng. Chết tiệt, mở cửa. Chú tôi. Nhật ký đến đây đột ngột kết thúc. Ghi chú cuối cùng rất lộn xộn và viết ngoạch ngoạc. Tôi bối rối đóng nhật ký lại. 3 câu đầu tiên trong cuốn nhật ký này là chính tôi, nhưng chữ viết tay ở phía sau không giống của tôi. Nói cách khác, cuốn nhật ký phía sau không phải do tôi viết, nhưng vì tôi có thể ở trong nhật ký để lại lời nhắc nhở bản thân, có nghĩa là tôi đã đọc cuốn nhật ký này từ lâu rồi. Tôi mở tờ giấy ra một lần nữa. Vương ca nói trong ghi chú, đây không phải là lần đầu tiên tôi trải qua chuyện này, nhưng tôi không có ký ức gì cả. Và bản thân cuối cùng bị máu làm mờ. Cẩn thận, có phải là cẩn thận không mẹ? Trong lòng tôi có một cảm giác rất bất an. Đầu đau lắm. Hình như có một ký ức rất quan trọng bị tôi bỏ qua rồi. Cũng không biết khi nào tôi ngủ. Tôi bị đánh thức lạnh. Phòng tối, màu đen không đúng lắm. Rèm cửa ban đầu được kéo ra, không biết khi nào nó bị kéo lên, kéo nghiêm ngặt, không có khe hở. Trước khi đi ngủ, hãy đóng cửa sổ và kéo rèm cửa ra. Phải kéo ra. Tôi nhìn chằm chằm vào rèm cửa, nhanh chóng xuống giường muốn kéo nó ra. Nhưng ngay sau đó tôi dừng lại. Bởi vì tôi thấy, phía sau rèm cửa có một đường cong hình người, có người trốn sau rèm cửa. Ngôi xổm ở đó bất động cuộn tròn. Tôi nắm chặt tay,
giữ hơi thở, từng bước đến gần rèm cửa. Tôi mạnh mẽ đưa tay ra, lập tức kéo rèm cửa ra, không có ai đằng sau rèm cửa. Một chiếc váy đỏ nằm trên mặt đất. Nhật ký nói nó thích màu đỏ. Tôi không biết nó đại diện cho điều gì, nhưng chắc chắn nó đã ở đây. Cửa sổ vẫn đóng, nhưng trong nhà luôn có một cơn gió lạnh không thể giải thích được đang thổi. 4 tuần của tôi tìm thấy là một khe hở trong tủ quần áo. Bên trong màu đen, chỉ có thể nhìn rõ mấy bộ quần áo. Tôi cảm thấy kỳ lạ. Hi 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 hi. Trong tủ quần áo đột nhiên phát ra mấy tiếng ho dữ dội. Không có ai trong tủ, sẽ không có tiếng ho. Nếu bạn nghe thấy, ngay lập tức trốn dưới gầm giường. Tôi lập tức chui xuống dưới gầm giường, giữ hơi thở, giơ tai lên nghe tiếng động bên ngoài. Dưới gầm giường rất lạnh, tôi mặc đồ ngủ, tay chân đều bị lạnh cóng. Tôi nghe thấy tiếng kêu cót két trong tủ quần áo. Hình như có gì đó từ bên trong đẩy cửa tủ quần áo ra, trán tôi toát mồ hôi lạnh. Có gì đó ra khỏi tủ quần áo. Toàn bộ cơ thể tôi cuộn tròn lại với nhau. Thứ đó đi bộ rất lạ. Đó là âm thanh rông rong, giống như tiếng vợt trên mặt đất. Chờ đã, thứ đó đi như thế nào? Tôi nhìn chằm chằm ra ngoài giường. Rồi tôi thấy một đôi mắt mở to nhìn tôi. Đầu mẹ tôi úp xuống, hướng về phía khóe miệng tôi chậm rãi giơ lên. Tôi sợ quá. Hóa ra là âm thanh tôi nghe thấy trước đó. Đó là tiếng cô ta đi ngược đầu. Khi ở nhà, hãy chú ý đến trạng thái tinh thần của gia đình. Nếu người nhà xuất hiện đi ngược, hoặc cười không chỉ chờ trạng thái bất thường, vui lòng gọi cho nhân viên. Tôi run rẩy lấy điện thoại ra gọi điện thoại. Trong điện thoại nhanh chóng truyền ra một thanh niên quen tai, giọng nói của phụ nữ. Hắn kích động nói: bây giờ điều duy nhất bạn có thể làm là nhắm mắt lại. Cho dù có nghe thấy tiếng động gì cũng đừng mở ra. Nhanh chóng nhắm mắt lại. Sau một thời gian dài, tôi cảm thấy như ai đó đang gọi tên tôi. Giọng nói rất lo lắng: mau tỉnh dậy đi. Không được ngủ dưới gầm giường. Đó là giọng của mẹ tôi. Hắn nghe như sắp khóc. Tôi ngủ dưới gầm giường. Tôi ngủ khi nào? Chẳng lẽ vừa rồi là tôi không cẩn thận ngủ quên, vi phạm quy tắc? Mẹ ơi, xin hãy mở mắt ra. Mẹ tôi vội vàng khóc. Tôi vừa định mở mắt, trong lòng lại nhớ tới những gì người phụ nữ nói trên điện thoại trước đó. Cho dù nghe thấy tiếng gì cũng đừng mở mắt. Đừng mở mắt. Nhưng nếu bây giờ tôi ngủ thì sao? Tiếng khóc của mẹ càng lúc càng nhỏ, đầu rối của tôi đau. Cho đến khi giọng hắn dần dần thay đổi, trở nên càng ngày càng sắc bén. Tôi không dám mở mắt. Cũng không biết đã qua bao lâu, giọng mẹ biến mất. Có sự im lặng chết chóc xung quanh. Nửa tiếng nữa trôi qua, sau khi tôi chắc chắn không có bất kỳ chuyển động nào. Mở mắt ra, mẹ đi rồi. Cửa tủ quần áo cũng đóng lại. Tôi bò ra khỏi gầm giường, trở lại giường. Nhưng trong đầu tôi cứ nghĩ, người phụ nữ trong điện thoại kia, giọng quen lắm. Và có một cảm giác thân mật không thể giải thích được. Chắc tôi đã nghe về nó ở đâu đó hơn một lần. Nhân viên này có thể gọi tên tôi. Hắn là ai, tôi nghĩ. Cũng không biết khi nào ngủ. Khi tôi tỉnh lại, đã là ban ngày rồi. Mặt trời chiếu vào mặt tôi đặc biệt chói mắt. Vòng lặp radio trong cộng đồng phát một câu: tất cả chủ sở hữu vui lòng đến văn phòng bất động sản để lấy thuốc cảm. Tôi trèo xuống giường, đến nhà vệ sinh rửa mặt đơn giản một chút. Trong gương tôi thấy nhiều thăng trầm hơn trước rất nhiều. Lạ thật, chắc tôi là học sinh trung học. Sao trông giống như 26 tuổi. Tôi vỗ đầu mình và đi ra khỏi phòng. Trong bếp, mẹ đang nấu cháo. Gặp tôi ra, bà ấy cười nói với tôi: mẹ dùng thịt bò trong túi đồ ăn gửi hôm qua, nấu một nồi cháo bò, sắp xong rồi. Tôi gật đầu. Khi đi ngang qua thùng rác, góc mất, bỏ vào túi đóng gói rỗng ném bên trong. Không có nhãn trên đó. Tôi sửng sốt. Tôi nhớ bao bì này không có nhãn mác. Tối qua đã bị tôi vứt đi rồi. Trừ khi trong khoảng thời gian sau khi tôi mở cửa và ngất đi, mẹ tôi lại nhặt lại gói thịt đó. Tôi nhìn chằm chằm vào lưng mẹ, tim đập nhanh hơn. Trong nồi có một mùi thơm kỳ lạ. Tôi cảm thấy một cơn đói dữ dội trong bụng. Mẹ tôi cẩn thận mang đến 2 cái bát đầy cháo. Trên đó có mấy miếng thịt vụn màu đỏ. Mẹ ơi, nó được làm từ thịt bò. Tôi nhìn thẳng vào mắt cô ta và hỏi. Mẹ tôi cười. Không phải thịt bò hay sao? Tôi còn chưa kịp ngăn hắn lại. Ăn đi. Giống như hoàn toàn không cảm thấy nóng. Lúc này tôi nhớ lại nội dung nhật ký. Người mẹ trong nhật ký tự cắt thịt mình, chia cho hàng xóm. Thịt không có nhãn mác đó. Có thể là tôi không còn thèm ăn nữa không? Bây giờ tôi có 2 khả năng. Một là mẹ đêm qua không khống chế được ham muốn thịt, lén lấy thịt về. 2 là mẹ cố ý. Sao không ăn? Mẹ tôi nhìn lên tôi. Trên môi hẳn dính một vòng thịt vụn. Tôi đột nhiên cảm thấy buồn nôn trong bụng. Con không có khẩu vị, con đi lấy thuốc cảm. Tôi vội vàng ra ngoài.
Trước khi ra ngoài, tôi cảm thấy ánh mắt của mẹ cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi đeo khẩu trang đi trong khu phố. Có những người trong khu phố như tôi với N95 màu trắng, một số người đeo khẩu trang N95 màu đỏ. Khẩu trang N95 do nhân viên phát là màu trắng. Nếu xuất hiện khẩu trang màu đỏ, vui lòng vứt nó đi ngay lập tức. Nhưng cái có N95 màu đỏ, trông không khác gì trước đây. Gặp một số quen thuộc và chào tôi. Tôi đến văn phòng bất động sản, có rất nhiều người xếp hàng ở đây. Đứng trước mặt tôi là chủ nhân của tòa nhà 304 đối diện. Tôi nghĩ đến cảnh hôm qua nhìn thấy trên ban công, vô thức lùi lại 2 bước. Người đàn ông quay đầu, trên mặt hắn cũng đeo khẩu trang màu đỏ. Anh ấy cười với tôi, quay đầu lại không để ý đến tôi nữa. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Khoảng hơn 10 phút, đến lượt tôi. Nhân viên tài sản cúi đầu, đưa cho tôi một hộp thuốc cảm. Khi anh ấy ngẩng đầu lên, tôi đã bị sốc. Là anh Vương mặc quần áo làm việc của tài sản, đội mũ, thắp sáng hình ảnh của một nhân viên tài sản. Nhưng tôi đã thấy anh ta chết đêm qua. Vương ca cười híp mắt nhìn tôi. Cô bé gọi tôi là Lão Vương Bát. Mọi người gọi tôi như vậy. Không phải tối qua, bạn trở thành nhân viên bất động sản khi nào? Vương ca ngạc nhiên nhìn tôi, có vẻ rất ngạc nhiên khi tôi hỏi câu hỏi này. Tôi đã làm việc ở đây 7-8 năm rồi. Vậy ghi chú bạn đưa cho tôi tối qua là ghi chú gì? Vương ca nghi hoặc nhìn tôi. Trái tim tôi trùng xuống. Không có gì, tôi về nhà với thuốc cảm. Mở ra xem, bên trong có 4 cái màu trắng, có 4 viên màu đỏ. Thuốc cảm lạnh chúng tôi phát là màu trắng. Nếu thấy thuốc cảm màu đỏ, vui lòng xả xuống cống ngay lập tức. Tôi lấy ra 4 viên thuốc cảm màu đỏ, xả vào cống rãnh. Đo nhiệt độ cơ thể, 37,5 độ. Hôm nay là ngày thứ 4 của tôi. Còn sốt gần như đã giảm rồi. Mẹ ơi, mẹ cũng đến đo nhiệt độ nhé. Lúc này mẹ tôi ở trong phòng tắm không trả lời tôi. Tôi cảm thấy có gì đó không ổn, cũng không quan trọng nhiều như vậy. Xả vào nhà vệ sinh, tôi thấy cô ta đang nằm trên bồn cầu. Dùng tay vớt vào trong, cho đến khi tôi lấy ra một viên thuốc màu đỏ. Tôi không kịp dừng lại, chỉ có thể trơ mắt nhìn hắn nhét vào miệng. Sợi dây trong đầu tôi bị đứt ngay lập tức. Tôi biết mẹ bị nhiễm bệnh. Tôi trốn vào phòng, khóa cửa lại, ngồi trên mặt đất thở hổn hển. Có tiếng gõ cửa. Lúc đầu rất nhẹ, phía sau ồn lắm. Bùm, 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 bùm. Nhóc con, mở cửa ra. Giọng mẹ lúc đầu vẫn bình thường, phía sau trở nên sắc nét lạ thường. Mở cửa, mở cửa. Tôi bị tai lại, đầu đau liên tục. Cửa bị đập vỡ. Không thể chịu đựng được lâu nữa. Chỉ giết chết nguồn gốc của nhiễm trùng, tất cả chuyện này mới có thể kết thúc. Ngày 17 tháng 8, mẹ biến mất. 3 ngày sau xuất hiện, hắn mang theo rất nhiều tiền. Ca phẫu thuật của tôi thành công, nhưng mẹ trông rất tiều tụy. Tôi không biết bà ấy đã làm gì trong 3 ngày qua. Làm thế nào có thể kiếm được một khoản tiền lớn như vậy? Những từ trong nhật ký lại hiện lên trong đầu tôi. Mẹ có phải là nguồn lây nhiễm không? Và người viết nhật ký không thể là tôi. Sau tiếng nổ lớn, cửa bị đập vỡ một lỗ lớn. Khuôn mặt của mẹ nhìn ra từ bên trong. Hắn cười rất phóng đại, nhìn chằm chằm vào tôi. Bạn nên uống thuốc cảm lạnh màu đỏ. Tôi đổ mồ hôi lạnh và lùi lại. Đúng rồi, điện thoại của nhân viên. Tôi run rẩy lấy điện thoại ra gọi số đó. Điện thoại sẽ sớm được kết nối. Khác rồi. Bạn có thể làm cho câu chuyện kỳ lạ này biến mất không? Tất cả tùy thuộc vào bạn. Nghĩ lại đi, nhớ lại đi. Cuộc gọi đột ngột kết thúc. Não tôi đau dữ dội. Đột nhiên tôi nhìn lên người mẹ nửa thân đã bước vào. Một số ký ức bị một số lực lượng cưỡng bức thay đổi. Lúc này tất cả đều hiện lên rõ ràng trong đầu tôi. Tôi không có mẹ. Tôi không phải học sinh trung học. Tôi là một người lớn 25 tuổi. Tôi không có mẹ. Tôi chỉ có một người bố. Đây không phải là thế giới thực. Nhưng tôi cũng không phải người của thế giới này. Chính xác, tôi được gọi là kẻ phá cổng. Dịch bệnh giảm bớt vào năm 2026. Nhưng một thảm họa lớn hơn cả Covid-19 trên toàn thế giới loài người. Ban đầu là một thiên thạch bí ẩn rơi xuống trái đất. Nhưng ngày hôm sau thiên thạch lại biến mất một cách bí ẩn. Hắn mang đến một loại vật chất tối cực kỳ đáng sợ. Vật chất tối này lan rộng khắp thế giới với tốc độ chóng mặt. Phục hồi kỳ lạ theo vật chất, dẫn đến những câu chuyện kỳ lạ trên toàn thế giới. Thế giới được chia thành vô số câu chuyện kỳ lạ. Mỗi quốc gia sẽ chọn thích hợp cho người đi vào chuyện lạ, bước vào thế giới kỳ lạ. Người như vậy được gọi là kẻ phá cửa. Vương ca không, tên thật của anh ta là Vương Đức. Anh ấy và tôi đều là kẻ đột nhập. Chúng tôi cùng nhau rồi. Cái này được mệnh danh là khu phố hạnh phúc. Nói chuyện thế giới kỳ quái này cực kỳ khó khăn và có xu hướng mở rộng dần dần. Một khi khu vực huyền thoại của khu phố hạnh phúc mở rộng, sẽ ngày càng có nhiều người bình thường bị cuốn vào câu chuyện kỳ lạ này. Một câu chuyện nguy hiểm, có thể dẫn đến sự sụp đổ của một quốc gia, đất nước hoa anh đào.
Chỉ vì không thành công trong việc loại bỏ thế giới kỳ quái, khiến toàn bộ đất nước không còn tồn tại. Sau khi tôi và Vương Đức vào khu phố hạnh phúc, danh tính của tôi tự động phát triển thành học sinh trung học, cô gái chung. Còn Vương Đức lại trở thành một người hàng xóm khác, Vương ca. Đó là sự kinh hoàng của những câu chuyện kỳ lạ, hắn sẽ cho mọi người vào. Tất cả đều có danh tính hợp lý trong đó. Nhưng đây không phải là phần đáng sợ nhất của câu chuyện lạ. Nơi đáng sợ nhất của hắn, làm cho người ta mất đi ký ức trong thế giới thực. Tôi và Vương Đức, tổng cộng đã ở trong thế giới kỳ quái này 5 ngày. Ngày thứ 5, chúng tôi nghĩ rằng chúng tôi có thể tìm thấy khi nhân viên loại bỏ câu chuyện kỳ lạ này, nhưng lại phạm một sai lầm chết người. Sai lầm này dẫn đến Vương Đức bị vĩnh viễn lưu lại nơi này. Và tôi đã mất nửa cuộc đời, suýt chết trong thế giới kỳ lạ này. Sai lầm này là người lây nhiễm mà chúng tôi đã giết. Không phải là người lây nhiễm thực sự. Lần đầu tiên bước vào thế giới này, tôi đã giết mẹ. Nhưng điều kỳ lạ không bị loại bỏ. Người lây nhiễm thực sự không phải mẹ của thế giới kỳ lạ này. Lúc này mẹ đã hoàn toàn vào phòng. Hắn có một nụ cười kỳ lạ trên mặt, cứng nhắc và không từ từ tiến lại gần tôi. Tôi cắn chặt răng. Nếu người nhiễm bệnh thực sự không phải là mẹ, cái quái gì vậy? Lý do thực sự cho sự ra đời của thế giới này ngày mùng 7 tháng 8 là gì? Bệnh của tôi càng ngày càng nặng. Tôi bắt đầu nghe thấy giọng nói, luôn có một giọng nói lạ nói với tôi. Gần đây đã giải phóng dịch bệnh, đột nhiên trở nên rất nghiêm trọng. Tôi bị bỏng rất nặng. Ảo giác giọng nói cũng ngày càng nghiêm trọng. Tôi cũng bị ảo giác. Bạn thường có thể thấy một số đồ nội thất chuyển sang màu đỏ. Đột nhiên nội dung của nhật ký giống như chuyển dịch. Lật từng trang trong đầu tôi. Tôi run lên. Nguồn lây nhiễm thực sự. Nguồn lây nhiễm thực sự là chính tôi. Từ khi tôi nghe thấy ảo giác, ngôi nhà trong mắt tôi biến thành màu đỏ, nghĩa là tôi đã bị hắn lây nhiễm rồi. Sau khi hắn lây nhiễm cho tôi, con lại nhiễm bệnh cho mẹ. Cuối cùng mẹ tôi đã lây nhiễm cả khu phố. Câu chuyện kỳ lạ về khu phố hạnh phúc đã ra đời. Lúc này mẹ đã đến trước mặt tôi rồi. Tôi chạy về hướng nhà vệ sinh. Có một con dao sửa lông mày, đủ để tôi tự sát. Mẹ tôi dường như biết ý định của tôi. Hắn nắm chặt cánh tay tôi. Sức mạnh của hắn rất lớn, suýt nữa thì gãy tay tôi. Tôi bị đau dữ dội ở cánh tay. Tôi cắn răng, cố hết sức đi về hướng nhà vệ sinh. Khoảnh khắc tiếp theo, có một cơn đau khủng khiếp ở vai. Tôi hét lên. Cánh tay trái bị mẹ giật gãy. Nỗi đau khủng khiếp khiến mắt tôi tối sầm lại, lập tức liền quỳ xuống đất. Tôi suýt ngất xỉu. Phía sau có tiếng cười của mẹ. Tiếng cười như đàn ông và phụ nữ, như một cây kim trong đầu tôi. Tôi đau chỉ có thể bò trên mặt đất. Giờ tôi không còn đồng đội nữa. Vương Đức hoàn toàn đồng hóa thành một phần của cộng đồng này. Bây giờ tôi chỉ có thể dựa vào chính mình nếu tôi không thể tự sát. Và tôi sẽ ở đây mãi mãi. Bị câu chuyện kỳ lạ này biến thành một phần của hắn, làm cho sức mạnh của hắn càng ngày càng mạnh. Tôi cắn chặt răng. 1 bước, 2 bước, 3 bước, tôi đang đến gần nhà vệ sinh. Nhưng giây tiếp theo, một lực xé toạc từ chân trái của tôi. Tôi phát ra tiếng hét đau lòng. Chân trái của tôi cũng bị gãy. Nhưng may mắn là tôi đã vào được nhà vệ sinh. Tôi dùng chút sức lực cuối cùng để lấy được dao sửa lông mày. Quay đầu lại, dùng ngón tay phải còn lại. Vâng, mẹ tôi có một ngón giữa. Chết đi, mặt tôi trắng bệch. Nói dữ dội. Giây tiếp theo, tôi tự cắt cổ mình. Tầm nhìn của tôi chìm vào bóng tối. Khi tôi thức dậy lần nữa, ở bệnh viện, Cố Đồng, tỉnh rồi. Một người phụ nữ xinh đẹp ngồi cạnh giường tôi. Tôi ngồi dậy, di chuyển tay chân một chút. Điều tốt đẹp duy nhất của thế giới này là miễn là không có cái chết bên trong, tất cả các vết thương sau khi trở về thế giới thực đều có thể khôi phục. Đội Lâm, làm thế nào bạn liên lạc với tôi bằng điện thoại di động? Tôi tò mò hỏi. Một nụ cười xuất hiện trên khuôn mặt của bạn, nhưng lại thoáng qua. Chúng ta đã ở trong thế giới kỳ quái của khu phố hạnh phúc. Chúng tôi đã hy sinh rất nhiều người chơi. Một số đặc điểm của thế giới này cũng đã được biết đến từ lâu. Tôi đã sử dụng một số đạo cụ đặc biệt để liên lạc với bạn, nhưng bạn đã không làm tôi thất vọng. Nửa năm trước, bạn suýt chết trong thế giới này. Nhưng bây giờ, câu chuyện kỳ lạ về khu phố hạnh phúc đã hoàn toàn không còn tồn tại nữa. Cố Đồng, thay mặt cho Hòa Quốc, tôi chân thành cảm ơn bạn. Bảo vệ Trung Quốc khỏi một cuộc khủng hoảng. Tôi nhanh nhẹn nhảy ra khỏi giường, thắp một điếu thuốc. Câu chuyện kỳ lạ tiếp theo là gì? Ghi chú của mẹ vẫn là một câu chuyện kỳ lạ về quy tắc của khách sạn. Mặc dù đã giải quyết được một câu chuyện lạ, nhưng chờ đợi tôi vẫn còn vô số bí ẩn về quy tắc chưa được giải quyết. Nhưng tôi tin, một ngày nào đó, thế giới sẽ trở lại những ngày trước khi những điều kỳ lạ xảy ra. Toàn văn.